Miền núi lửa Thới Lới là ngọn núi cao nhất trên huyện đảo Lý Sơn. Đây được xem là đài quan sát tự nhiên lý tưởng để ngắm toàn cảnh huyện đảo. Khi mà được đứng ở trên đây và được chào cờ á, thì em cảm thấy rất là tự hào khi mà làm một người con của đất nước Việt Nam. Việt Nam của mình quá là hùng vĩ và còn quá là nhiều nơi mà em chưa được đến. Và thật sự là những nơi đó rất là xinh đẹp. Đây là cột cờ của huyện đảo Lý Sơn được Hội Thanh niên Việt Nam hỗ trợ toàn bộ chi phí để xây dựng lên. Thì ở đây thì em cũng thấy rồi, ở đây sức gió rất là mạnh. Nên là một tuần thì người ta sẽ là thay khoảng là tầm từ 1 đến 2 lá cờ. Là tại vì cái sức gió quá mạnh cho nên là sẽ khiến cho cờ bay nhiều bị gấp. Đúng rồi em. Sức gió ở đây khoảng là từ 16 đến 20 kT đấy. Từ đảo Lý Sơn thì có 5 cái ngọn núi. Cột cờ thì được chọn xây trên một ngọn núi cao nhất, đó là đỉnh Thới Lới. Khi mà được chọn cái vị trí này thì tất cả những cái tàu mà người ta đi đánh bắt đấy, gần bờ hay là những tàu ngoài những cái tỉnh khác qua vùng biển này thì ta sẽ thấy ngọn cờ, thì người ta sẽ thấy là tình yêu biển đảo, tình yêu tổ quốc á, thiêng liêng như thế nào. Huyện đảo Lý Sơn có đảo lớn và đảo bé, là huyện đảo duy nhất của Quảng Ngãi nằm về phía đông bắc, cách đất liền 15 hải lý. Huyện đảo Lý Sơn được hình thành từ quá trình phun trào của núi lửa hàng triệu năm trước. Cấu tạo độc đáo đó tạo nên cho Lý Sơn vẻ đẹp diệu kỳ. Ngày nay, Lý Sơn trở thành huyện đảo du lịch nổi tiếng, được ví như thiên đường của biển. Núi Thới Lới nằm ở phía đông của đảo lớn. Nhìn từ xa, núi Thới Lới sừng sững nổi bật giữa biển khơi như một bức tường thành gồm các khối đá đủ hình thù xếp chồng lên. Trên đỉnh có cột cờ đỏ sao vàng phấp phới nổi bật giữa bầu trời xanh. Huyện đảo Lý Sơn là được ví như là một thiên đường du lịch. Ở đây có rất nhiều địa điểm tham quan du lịch nổi tiếng, ví dụ như là Hang Câu nè, Chùa Hang nè, Cổng Tò Vò và Chùa Đục. Thì bây giờ anh sẽ dắt em đi một vòng để khám phá cái huyện đảo Lý Sơn. Dạ. Đỉnh Thới Lới chính là miệng núi lửa nhiều triệu năm trước đã phun trào nham thạch hình thành nên diện mạo huyện đảo Lý Sơn ngày nay. Do là nơi cao nhất trên đảo nên khi đặt chân lên đỉnh núi, du khách có cơ hội ngắm nhìn cánh đồng trồng hành trồng tỏi Lý Sơn với nhiều mảng màu bắt mắt. Trên đỉnh núi có hồ nước ngọt, dưới chân núi là vách đá hang câu kỳ vĩ, uốn lượn bao bọc miệng núi lửa. Giới thiệu của em đây là Hang Câu, một trong những cái địa điểm du lịch nổi tiếng của đảo Lý Sơn. Hang Câu này thì có cái gì đặc biệt của anh? Hang Câu này thì nó có đặc biệt là được kiến tạo từ là địa chất núi lửa và cái thủy triều em thấy đó, cái thủy triều nó nhấp nhô ra vậy. Nhưng mà sóng lớn thì tạo thành một cái hang như thế này, ta gọi là Hang Câu. Nhưng mà ở trên những cái vách này thì em thấy có đá nó dính vào á, sao mà hay vậy anh? Thì cái này do cái phun trào của núi lửa em nè. Thì phun trào của núi lửa thì đây là những cái trầm tích còn lại, không chỉ ở trên mặt đất này đâu,
Còn ở dưới biển dưới kia này có những cái trầm tích của núi lửa. Nếu như mà mình đi ra ngoài biển đó là sẽ thấy được những cái trầm tích đó không? Nếu như mình chú ý thì mình vẫn thấy có những cái trầm tích. Theo như mà các nhà khảo cổ á, người ta tìm hiểu về cái đảo Lý Sơn thì thật ra ngày xưa là cái đảo bé với đảo lớn này nó một liền mạch luôn, do cái tác động của núi lửa. Khi mà hoạt động núi lửa phun trào thì nó sẽ tách ra. Bây giờ mình cái quãng đường mà từ cái đảo lớn đi qua đảo bé mình sẽ thấy có những một cái dải trầm tích núi lửa phun trào ngày xưa bây giờ vẫn còn. Khi ra quần đảo Lý Sơn ta tham quan du lịch á, thì ta sẽ lặn ngắm san hô ở dưới thì ta sẽ thấy những cái trầm tích như vậy. Rất là hay. Nghe anh nói mà em tưởng tượng ra cái cảnh mà núi lửa phun trào, sau đó là sóng biển ập vào để tạo thành một cái hang như thế này, rất là hùng vĩ. Nhưng mà khi mà đứng ở trong cái hang này em thấy rất là mát. Cảm giác mát luôn. Nó khác hẳn khi đứng ở ngoài. Tại vì ở trong cái hang này á, nó có một cái mạch nước ngầm in sâu vào trong đá. Những giọt nước em thấy đó là những giọt nước lọc chắc chiêu rất nhiều qua bao nhiêu cái tầng lớp đá, thì trong một giọt nước tinh khiết thì đem lại cho mình cái cảm giác rất là mát mẻ. Những du khách ở đây du lịch tham quan thì người ta sẽ là cắm trại này, ngủ nghỉ ở đây. Đây cũng là một cái bãi tắm nổi tiếng nhất của đảo Lý Sơn. Trong một cái khung cảnh như hùng vĩ như thế này mà mình tổ chức những cái cuộc picnic hoặc là những cái giải thể thao ở đây thì cũng khá là lý tưởng anh ha. Là nơi rất là lý tưởng. Hàng năm những dịp như 30 tháng 4, 1 tháng 5 thì người ta sẽ tổ chức những cái sự kiện ở đây. Từ trên đỉnh núi Thới Lới có một mạch nước ngầm chảy từ miệng núi lửa, tạo thành thác nước ngọt đổ xuống bên vách đá Hà Câu, làm tôn lên vẻ đẹp hoang sơ và huyền bí cho nơi này. Đây là cái rong biển nè em. Cái rong biển nè, rong biển tươi đó. Khi mà nó khô thì nó sẽ thành như thế này. Người ta sẽ lấy cái này để đi làm đất trồng tỏi, như là cung cấp chất dinh dưỡng cho cây tỏi đó. Hồi sáng mà đi mình thấy những cái cát mà nó ven đường á, là cát đó là từ san hô, thì nó cung cấp chất dinh dưỡng cho cái cây tỏi. Vậy là tỏi ở đây mình sẽ trồng bằng cát, nhưng mà cát đặc biệt ở đây là sẽ có những cái san hô. Đúng rồi, những cái san hô nó vụn nó tạo thành cát như thế này. Rồi xong rồi còn thêm một lớp rong biển ở dưới để cung cấp chất dinh dưỡng. Những ngôi đền chùa cổ thiêng liêng ở trên đảo cũng là một trong những điểm hấp dẫn du khách khi đến với Lý Sơn. Trong đó nổi tiếng nhất là chùa Hang. Đây là hang động lớn nhất đảo từ một vách đá dựng đứng ở ngọn Thới Lới do nước biển xâm thực tạo thành.
Đường đến chùa Hang treo leo bám theo mép biển. Phía trước chùa Hang trên một vách đá dựng đứng có khắc 4 chữ Hán: Thiên Khổng Thạch Tự, như để thông báo cho du khách biết rằng trong độc đá này có một ngôi chùa. Giới thiệu em, đây là thắng cảnh chùa Hang. Đầu tiên vô thì mình sẽ thấy những cái cây bàn to như thế này. Cái bàn này dân đảo anh gọi là cái bàn vuông. Cái bàn vuông. Cái bàn vuông thì cây bàn này nó có sức chịu mạn rất là cao. Ví dụ như cây này á thì nó sống rất là lâu rồi, có cái niên đại 100 đến 200 năm như rồi. Người dân trên đảo thì người ta sẽ trồng bằng vuông dọc bờ biển. Thứ nhất là để giữ cái bờ cho nó khỏi sạt lở. Thứ hai là để tạo ra cái bóng mát. Tư tưởng của người dân ở đảo á thì là kiên cường bám biển, giống sức sống của cây bàn như vậy. Cây này cũng lâu năm lắm nên là cái rễ của nó rất là to đúng không anh? Đúng rồi. Chùa Hang được hình thành từ thế kỷ thứ 16, nằm trong hang đá lớn ở lưng chừng núi. Nơi đây thờ Phật và những người có công khai hoang hòn đảo. Sân chùa lớn được bao quanh bởi những cây bàn vuông cổ thụ. Đây là chùa Hang, nó có 4 chữ là Thiên Khổng Thạch Tự. Thiên Khổng Thạch Tự. Thiên có nghĩa là trời, khổng có nghĩa là lơ lửng, thạch có nghĩa là đá đó, tự có nghĩa là ngôi chùa, ngôi chùa lơ lửng cái kiểu trong hang đá như vậy, người ta gọi là Thiên Khổng Thạch Tự. Đấy, đầu thế kỷ 17 thì người Việt di cư vào đây, là trở thành nơi thờ các vị thần, những giọt nước ngầm từ trong hầm đá chảy ra. Thì mỗi du khách hay dân địa phương tới đây thì đều sử dụng cái nguồn nước này xem như một nguồn nước thiêng vậy. Giờ em có thể thử một xíu được không? Nước này có thể uống hả? Uống rất là ngọt. Để em uống thử. Sao à? Em cảm thấy vị như thế nào? Em cảm thấy vị rất là ngọt và rất là mát. Đúng rồi. Khi mà đến đây thắp nhang hay là đến đây xin một điều gì đó, người ta đều xin cái nước này về uống, hoặc là để cúng Phật. Cái tín ngưỡng của địa phương. Đây là lần đầu tiên mà em được uống một cái loại nước rất là đặc biệt như thế này. Bây giờ mình tiếp tục vào trong tham quan chùa em ơi. Dạ. Rồi. Bây giờ anh với em sẽ đi đến một cái địa điểm du lịch, cái nơi mà được xem là biểu tượng du lịch của huyện đảo Lý Sơn. Thì tất cả du khách đến đây thì không thể bỏ lỡ ra cái điểm check-in chụp ảnh này được. Thì đây là cái biểu tượng du lịch của huyện đảo Lý Sơn, có tên là Cổng Tò Vò. Cổng Tò Vò. Wow. Thì đây là cái Cổng Tò Vò, thì em biết nó hình thành từ đâu? Những cái đá đen này có phải là do quá trình phun trào mát la của núi lửa để mà tạo thành không anh? Rồi đúng rồi, ngày xưa là hoạt động núi lửa phun trào ra nhung nham thì xuống biển, gặp nước mặn nó sẽ đông lại, nó sẽ thành một cái mái vòm như thế này. Vậy là cái nơi này cũng đã có từ rất là lâu rồi đúng không anh? Hàng triệu năm rồi em. Em thấy là đứng ở đây khi mà mình nhìn qua cái cổng này á, giống như là mình bước qua một cái thế giới mới vậy. Thì không biết là cái cổng này á, mình đón bình minh hay là mình đón hoàng hôn là đẹp anh? Khi mà du khách đến đây thì người ta sẽ lựa chọn vào lúc hoàng hôn. Khi mặt trời vừa chớm cái chân trời biển thì người ta sẽ chụp hình nó rất là đẹp.
Hiện tại thì anh và em đang đứng trên miệng núi lửa Giếng Tiền đây. Miệng núi lửa Giếng Tiền. Nhưng mà tại sao người ta lại gọi ở đây là miệng núi lửa Giếng Tiền anh? Tại vì ở cái miệng núi lửa ở đây nó tròn, nó giống như một đồng xu, đồng tiền đó, người ta gọi là miệng núi lửa Giếng Tiền. Vậy nếu như mà du khách muốn tới đây á thì để ngắm cái miệng núi lửa Giếng Tiền này thì sẽ đến vào mùa nào là đẹp nhất anh? Theo anh nghĩ thì đến vào mùa xuân, mùa cây cối nó vừa mới đâm chồi á, những cái lọc non á, thì người ta sẽ ngắm rất là đẹp. Đứng trên vị trí này em có thể thấy đó là đảo bé. Đúng là khi mà đứng từ trên cao nhìn xuống á, thì tất cả mọi thứ đều nhỏ bé, kể cả cái đảo kia. Đúng là đảo bé thiệt. Theo các chuyên gia địa chất, huyện đảo Lý Sơn có 10 miệng núi lửa, trong đó 6 miệng núi lửa ở đảo lớn, 1 miệng ở đảo bé và 3 miệng còn lại ngầm dưới đáy biển. Trong đó thắng cảnh núi Giếng Tiền và núi Thới Lới là 2 trong số 10 miệng núi lửa kỳ vị nhất trên đảo Lý Sơn. Từ tháng 6 đến tháng 9 được xem là thời điểm vàng để du lịch Lý Sơn. Trong khoảng thời gian này, thời tiết tại đảo ổn định, tạo điều kiện thuận lợi cho các hoạt động khám phá biển đảo. Đến với Lý Sơn, ngoài tận hưởng không gian biển xanh, tham gia các hoạt động như tắm biển, lặn biển, đi thuyền, khám phá các điểm tham quan, du khách còn có cơ hội thưởng thức các đặc sản trên đảo. Từ những cảnh quan hùng vĩ, những bãi cát trắng mịn đến những vùng biển xanh biếc,